Hello mọi người, chào mừng mọi người đã quay lại với video của mình ngày hôm nay. Thì như đã nói trên Instagram thì ngày hôm nay mình sẽ swatch tất cả những cái màu son mà mình đang sử dụng và mình cảm thấy thích nhất trong thời gian gần đây nha. Ok, giờ mình vô hẳn video luôn nha. Thì mình có mua cây này. Đây là một cái màu nude, thì nó là Cape Town. Thì đây là một cái màu son kiểu nước mà kiểu tông rất là ấm. Giống như các bạn có thể thấy được cái màu nó hơi bợt và nó hơi màu nâu luôn. Mình cảm thấy là do cái màu này nó nhạt hay sao á, cho nên là mình phải đánh liên tục rất là nhiều rồi. Mình sẽ mix cây son này với một cái Tarte Lip Paint. Do cái ánh sáng nhìn nó khá là đỏ chứ đây thực sự là một màu nâu. Mình thường hay sử dụng trong những cái ngày mà mình đi làm. Nó cũng không quá kiểu nổi bật, không quá kiểu cá tính, nhưng mà nó nhìn rất là độc đáo và nhìn rất là sang. Nó giống như một cái màu nâu tây vậy đó các bạn. Cái màu nước thứ hai mà mình sẽ thử cho các bạn đó là màu Princess Incognito của MAC, mà collab với cái phim Aladdin lúc mà nó ra đó. Siêu mê cái packaging của nó, nhìn kiểu fancy kinh khủng luôn. Cái màu nước này thì nó có cái sắc hồng hơn là cái màu hồi nãy, và nó hồng coral đó. Mình biết là có rất là nhiều bạn cũng giống như mình là khi mà mua màu nude thì rất là sợ nó sẽ bị bợt cái mặt, đặc biệt là khi mà mua cái màu hồng á. Nhưng mà cái màu này thì mình lại cảm thấy cái màu coral của nó vừa đủ để cho kiểu tôn cái da mình lên mà không nhìn kiểu bị tái mét. Nhưng mà dĩ nhiên thì nếu như mà khi mà đi những cái màu này á thì chắc chắn là mình phải có một chút mắt và một chút má hồng rồi. Tiếp theo thì mình sẽ thử cho các bạn một cái màu đỏ hơi coral được Tinh Lê tặng. Nó khá là nhẹ nhàng thôi, vì nó không có quá đậm như những cái màu sau này mình thử. Chất của NARS thì các bạn khỏi nói rồi, mềm mịn lắm, nhưng mà dĩ nhiên là phải bị tốn tiền mua cái đồ chuốt. Khi mà qua bên này thì da mình nó trắng hơn, cho nên là khi mà mình đánh màu đỏ lên thì những cái màu đó nó quá nổi so với cái da của mình, cho nên mình rất là sợ. Mình ít khi nào sử dụng màu đỏ lắm, nhưng mà đây là cái màu đỏ mà mình rất là thích, là bởi vì nó không quá nổi bật và nó vừa đủ, đặc biệt là để cho mình đi làm. Cái màu đỏ tiếp theo mà mình sẽ thử cho các bạn đó là màu đỏ số 85 của YSL. Cái này là mình được tặng sau 1001 sự chờ đợi, thì cuối cùng mình cũng đã được tặng một cây son các bạn. Đây các bạn sẽ thấy cái dạng son này thì nó hơi có một cái độ bóng nhất định. Các bạn sẽ thích cái độ bóng của nó ngay lập tức, chứ không như những cái loại bóng khác nó dính hay sao đó. Cái này nó không hề dính luôn á. Đây là màu sọ đỏ mà kiểu như nổi bật mà mình nói với các bạn đó, nhưng mà cái nổi của nó nhìn rất là sang và rất là fancy, chứ không phải kiểu nổi theo cái kiểu mà nhìn giống như đi muốn nhạc kịch vậy á. Da mình kiểu bật lên cả mấy tông luôn chứ không phải một tông, và nhớ là răng nè, các bạn thấy không, răng cũng không bị vàng nữa. Các bạn thấy cái độ bóng của nó không phải là quá bóng, nhưng nó đủ bóng để các bạn có thể thấy được là môi mình có vẻ như là mọng hơn, nhìn có vẻ như là khỏe khoắn hơn, mặc dù mình cũng giống các bạn thôi, rất là uống ít nước. Qua tiếp một cái màu khá là hồng, nhưng mà kiểu hồng hơi đỏ, đó là cái cây mà mình sử dụng hôm bữa mình quay cái video fall fashion đó. Thì đây là cái son của Tony Moly fit với Moschino á. Thì kiểu như ai nhìn vô cái đống son nó nghĩ là cái này mắc tiền, chứ thực ra cái này là rẻ nhất trong cái đó. Nhưng mà ban đầu mình mua màu này á thì mình cũng không thích đâu, nhưng mà tự nhiên dần về càng ngày càng xài thì lại càng thấy cũng đẹp đấy chứ. Chất son này khô rất là nhanh và nó kiểu rất là pigmented, mà mình không cảm thấy nó bị quá khô các bạn, bởi vì có rất là nhiều loại khi mà đánh lên tự nó sẽ khô ráp lại và kiểu da các bạn sẽ kiểu tróc ra, nhưng mà cái này thì nó lại không như vậy. Đây cũng là một cái màu mà mình thấy rất là nổi bật và mình rất là sợ khi đánh toàn môi khi mình đi làm, cho nên là khi đi làm thì mình sẽ không kiểu đánh hết nguyên môi như thế này, mà mình chỉ kiểu đánh trong lòng môi và mình blend nó ra ngoài thôi. Các bạn thấy cái độ ra màu của nó thì cũng không có quá nhiều. Màu tiếp theo mình nghĩ là các bạn sẽ biết màu này thôi, là bởi vì trong cái clip Get Ready With Me mình cũng đã xài rồi. Đó là một cái màu nâu của Bobbi Brown. Đây là một cái màu rất là đẹp, và một lần nữa đây là một màu nó cũng không phải là dạng matte mà nó có một cái độ bóng nhất định.
cái màu nâu này nó sẽ không làm cho bạn nhìn kiểu quá sắc sảo, quá quậy, quá hầm hố, nhưng mà nhìn rất là tây. Và thật sự là cái màu này là một cái màu trầm rất là phù hợp cho mùa thu, và đặc biệt là cũng rất là phù hợp để mà các bạn có thể đi làm nữa các bạn. Bởi vì cái màu này rõ ràng nó có cái sắc đỏ ở đó, và nó cũng có cái sắc nâu, chứ nó không phải là cái quá nâu hay là quá đen để cho các bạn cảm thấy là nó không phù hợp. Và đặc biệt á, cái màu này á, mình cảm thấy nó rất là hợp với những cái làn da trắng. Bởi vì khi mà trắng lên rồi á, mình sẽ dung hòa cái sự trắng trên da đó bằng cách là sử dụng những cái màu trầm hơn để nhìn kiểu cá tính hơn, nhưng mà vẫn rất là sang, chứ không có phải là quá hầm hố như mà mình nói. Cảm ơn mọi người vì đã xem tới hết video này, và nếu như các bạn muốn mình làm thêm bất kỳ chủ đề nào thì comment ở dưới cho mình biết nha. Với lại hãy subscribe channel để ủng hộ mình và like video này nếu các bạn thích nha. Ok, bye bye và hẹn gặp lại nha.